Dear someone, khi bạn nhấn play podcast này, nghĩa là bạn đang lắng nghe những xúc cảm không nhìn thấy được của Đỗ Nhật Hà. Đây có lẽ là lần đầu Hà trò chuyện với tất cả các bạn theo hình thức như thế này trên kênh cá nhân của mình. Các bạn sẽ không thấy Hà cũng sẽ không nhìn thấy các bạn. Chúng ta sẽ không nhìn thấy nhau. Nhưng như Hà đã chia sẻ từ đầu, hy vọng với giọng nói này sẽ phần nào đó tạo nên được những cảm xúc bằng các câu chuyện chân thật, những suy nghĩ về cuộc sống mà Hà muốn gửi đến các bạn. Mấy hôm nay mọi người đã bắt đầu bình thường mới chưa? Cuối cùng thì sau bao ngày giãn cách xã hội, Sài Gòn cũng đã bắt đầu từng bước quay lại với sự sôi động bấy lâu nay. Nhưng mà mọi thứ chỉ mới bắt đầu thôi. Cái gì cũng vậy, chúng ta cần phải có thời gian để thích nghi và hòa nhập. Hy vọng tất cả mọi người vẫn phải chú ý bảo vệ sức khỏe, tuân thủ 5K, để trước hết chúng ta bảo vệ được cho chính bản thân mình, sau đó là cho những người mà ta thân yêu và cho cả cộng đồng nữa. Mọi người có để ý không? Mùa mưa đã bắt đầu được vài tuần nay rồi đó. Tự dưng nó làm cho Hà nhớ đến một câu hát của anh Quang Vinh: khi đi qua những ngày mưa, chúng ta mới biết yêu thêm những ngày nắng. Mọi người có công nhận không? Nếu ví đợt bùng phát dịch vừa rồi như một cơn mưa, thì nó giống như một cơn mưa đá vậy. Vừa lâu, vừa dài, lại còn để lại cho chúng ta rất nhiều vết thương. Vì nếu lỡ vô tình có một ai bị va trúng, để khi mưa tạnh rồi, ngày giông bão cũng qua đi, lại xuất hiện nên một loại cảm thán: giá như tôi đã biết cách chăm sóc sức khỏe của mình. Giá như tôi đã có một khoản chi tiêu tiết kiệm để cuộc sống mình vẫn ổn khi cuộc đời mang nhiều sự bất ổn. Hay giá như tôi đã biết yêu thương và trân trọng ba mẹ của tôi nhiều hơn thế. Rất nhiều những cái giá như, phải không? Vậy bạn hãy nghĩ xem, cuộc đời này cho ta bao nhiêu lần để không phải thốt lên hai từ như thế. Không biết mọi người ở đây có ai giống Hà không ha? Hà là một người con của Sài Gòn. Mình sinh ra và lớn lên ở đây, một thành phố kinh tế, một thành phố trẻ. Trẻ ở đây là phù hợp với những người trẻ như tụi mình nè. Rất là năng động, rất là cầu tiến, và mang những nét đẹp của sự giao thoa giữa các nền văn hóa, giữa những lối kiến trúc xưa cũ. Một nét đẹp rất là đồng lòng. Hồi còn bé, Hà sống với ba mẹ mình trong một con xóm nhỏ ở quận 11. Hà nghĩ là nếu ai đã từng ở trong xóm rồi thì mọi người cũng biết ha. Con nít á thì rất là hay cãi nhau, rồi giành giật đồ chơi. Người ta hay gọi là chành chọe đó. Người lớn thì cũng nhiều khi hay lời qua tiếng lại. Nhưng mà Hà nghĩ là do họ cũng quan tâm và để ý đến mình, một cách để thể hiện tình làng nghĩa xóm. Nhà Hà thì không có giàu, hay là ba mẹ cũng không có quá dư điều kiện kinh tế. Nhưng mà ba mẹ của Hà không để hai chị em mình thiếu thốn bất kỳ một điều gì hết. Và Hà cũng rất là thương ba mẹ mình. Sài Gòn cũng vậy. Ấy vậy mà có một loại yêu thương đã hình thành theo năm tháng. Mình đã được sinh ra và lớn lên tại mảnh đất này. Mình có được những bài học, những vấp ngã
những thành công đầu đời cũng chính tại nơi đây. Sài Gòn như một miền đất mẹ, bao bọc và dung dưỡng cho không chỉ mình mà còn biết bao nhiêu thế hệ con người tiếp nối. Chỉ cần khi chúng ta đã lựa chọn gắn bó tại nơi đây, thì dù là trù phú hay dung dị, nó cũng sẽ mãi mãi níu chân bạn với những miền ký ức say mê, với cả một bầu trời thương nhớ. Cuộc sống thường nhật của người trẻ ngày nay rất dễ nhàm chán nếu bạn không biết cách thay đổi. Nhưng không thể phủ nhận rằng từ những giá trị cốt lõi, những yếu tố thân thuộc đã dần hình thành nên những thói quen. Mình nghĩ là ai trong chúng ta cũng sẽ có một khoảng thời gian nào đó cảm thấy là Sài Gòn này ngột ngạt. Bằng chứng là các bạn đi du lịch rất nhiều. Đi để đổi gió, để đổi tư duy, để mở mang trí tuệ từ một nơi lạ lẫm. Mình cũng đã từng như thế. Mình dần thấy nhạt từ các món ăn, dù là thân thuộc, trong những con hẻm tại Sài Gòn, hay đến những quán cà phê mang tính đặc trưng phố thị. Nhạt đến từng con phố, từng ngách nhỏ mình đã đi qua. Hình ảnh quen thuộc từ con đường, từ nhà đến chỗ làm hay trường học cũng không còn khiến cho tâm trạng của mình cảm thấy tốt lên. Nó như một bản năng vậy, như một lập trình, ngày này qua tháng nọ. Không biết Sài Gòn có cảm nhận được những điều mình nghĩ hay không, nhưng mà Sài Gòn tổn thương thật rồi các bạn ạ. Tổn thương một cách nặng nề. Suốt bao nhiêu năm trưởng thành của mình tại vùng đất này, chưa bao giờ mình có thời gian để quan sát. Chưa bao giờ là đủ thời gian với mình để có thể quan tâm và cảm nhận đôi chút những điều này. Mình bất lực, trơ mắt ra nhìn sự héo mòn, gần như kiệt quệ của mảnh đất, của nơi mà mình đã gắn bó trong ngần ấy năm. Ngần ấy nỗi đau của rất nhiều con người, của những giá trị tinh thần và vật chất. Giá như mình đã học được sự cảm nhận, giá như mình đã biết được giá trị của tình yêu thương đối với những điều mình tưởng chừng như nó vẫn sẵn đấy và sẽ luôn luôn ở đấy. Thì giờ đây, việc bước ra đường để tận hưởng một chút thôi không khí của buổi sớm cũng là một điều hết sức xa xỉ. Thế thì có đáng tiếc quá không? Bản ngã của con người, cái tôi chủ thể của một cá nhân sẽ là một điều gì đó rất là bất khả xâm phạm. Trước đây, mọi người sẽ rất hay dễ bất mãn về công việc của mình, bất mãn về cách phân bổ công việc, cách điều hành nhân sự của công ty, về thái độ không hợp tác của đồng nghiệp, tất cả mọi thứ xung quanh mình. Và còn 1.800 câu chuyện hụt hặc trên trời dưới đất với những con người chúng ta vẫn thường xuyên gặp mặt. Hay thậm chí có những hôm chỉ cần bước vào chỗ làm, thở thôi cũng thấy khó khăn. Nhưng rồi một ngày, chúng ta thức dậy, không phải là những buổi chật vật dậy sớm để chuẩn bị, để make up skincare, để phục trang chỉnh tề, để né đi những khói bụi đường phố, người xe tấp nập cho kịp giờ làm nữa. Tất cả thế giới lúc này chỉ gói gọn trong một tin nhắn, như một đòn chí mạng vào tất cả chúng ta. Công ty giải thể, cắt giảm nhân viên, lương giảm, đồng nghiệp, người thân qua đời. Cảm giác chỉ những ai đã từng phải trải qua hay thật sự sống trong chính câu chuyện đó, họ mới thật sự thấu hiểu và thấm thía những nỗi đau và sự thất vọng mang đến. Giờ phút này nó to lớn đến như
Nếu biết được rồi ngày hôm nay bạn đột ngột mất đi công việc, dù thích hay không, sẽ có một dòng suy nghĩ hiện lên trong bạn. Giá như tôi đã biết trân trọng nơi làm việc đó, như một thói quen hàng ngày, như một phần không thể thiếu trong cuộc sống của tôi. Hay một phút bạn nhận ra một người bạn mới gặp hôm qua, ta vẫn còn rất gay gắt đôi co với họ. Hay vì một phút giây bất đồng, ta vô tình làm tổn thương nhau. Giờ phút này, những sân si hờn giận đó có đáng không? Tất cả mọi thứ rồi cũng hóa hư không, rồi cũng đều trở nên vô nghĩa. Tất cả chỉ còn là hoài niệm. Sự ra đi của một ai đó, một người mà dù ta có mâu thuẫn đến đâu, giờ phút này cũng đã là một mất mát. Đấy còn là chưa kể đến những hệ lụy của cơn đại dịch với những người thân yêu hay ba mẹ mình. Đau đớn và mất mát ấy, nếu không phải là người trong cuộc, chẳng ai thấu được đâu. Hà nhớ có một lần, có một người đã từng hỏi mình về khoảnh khắc và điều gần đây nhất làm cho Hà cảm thấy vui. Mình đã không trả lời được. Không biết các bạn như thế nào, nhưng mà có một giai đoạn đối với Hà, tất cả mọi thứ xung quanh diễn ra một cách rất là tương đối. Mình không hoàn toàn phấn khích hay không hoàn toàn đớn đau. Không điều gì có thể tác động đến mình như thế. Rồi một hôm, mình vô tình xem được một clip TikTok về cảnh một bạn tiễn ba mình đi cách ly. Ba của bạn hẹn ngày trở về, nhưng bác ấy đã đi mãi. Lúc ấy mình đã khóc. Mình khóc rất nhiều. Một phần là vì xúc động, còn một phần mình đã nghĩ đến ba. Không biết sao mỗi lần nhắc đến hay nghĩ về ba, mình đều khóc. Mặc dù ba mẹ mình vẫn khỏe mạnh, vẫn rất yêu thương mình, nhưng có lẽ đó là một loại xúc cảm, một ám thị tinh thần rằng mãi mãi mình đã có lỗi, và giá như mình chưa từng làm tổn thương ba. Một trong những bài học mình học được và cảm nhận sâu sắc trong quá trình trưởng thành, đặc biệt là ở thời điểm hiện tại, đó chính là học cách cho qua. Với một nhịp sống không ngừng phát triển, con người không ngừng đổi mới để có thể thích nghi, hay rõ ràng nhất ở thời buổi dịch bệnh này, thì đôi khi việc hoài niệm về những miền ký ức đẹp có vẻ là một nơi an toàn cho tất cả chúng ta. Nhưng khát khao ấy có ai làm được? Vì quay về quá khứ là một điều bất khả. Mỗi một chuyện qua đi trong đời đều dạy cho bạn một bài học, hoặc sẽ ít nhiều để lại cho bạn một vài tổn thương. Người ta hay bảo là thời gian sẽ xóa mờ đi tất cả, nhưng muốn hay không, chấp niệm hay buông bỏ, thực chất là ở bản thân mình. Thời gian trôi đi đủ lâu, tâm tình chúng ta cũng vì thế mà thay đổi. Khi ấy, xúc cảm trong ta lắng lại, và tâm thức của mình sẽ có được chút bình yên. Tất cả chúng ta đều vẫn phải sống cuộc đời của mình. Nỗi buồn khiến ta gục ngã, khiến ta yếu đuối. Nhưng hãy cứ gục ngã và yếu đuối trong một phút giây, một khoảng thời gian và không gian nhất định, để những xúc cảm đó được sống dậy một cách mạnh mẽ. Cho phép chúng ta được tự giải bày và thỏa đi những cơn đau. Vì đau đớn đủ rồi, tự khắc ta sẽ biết buông bỏ.
nếu cuộc sống này là một món quà thì mong là bạn hãy đón nhận món quà này một cách thật ý nghĩa. Khi những nghĩ suy làm bạn phiền lòng hay chán nản, bạn hãy nở một nụ cười trên môi và cảm ơn cuộc đời rằng bạn vẫn còn sống. Để mỗi ngày, mỗi một giây phút trôi qua trong cuộc đời đều khiến bạn cảm thấy hài lòng. Hài lòng từ cách chúng ta tiếp nhận một điều gì đó từ người khác. Hài lòng từ cách bạn đối xử với mọi người xung quanh. Hy vọng rằng từ những chất liệu ấy sẽ khiến cho bạn trở nên an hòa hơn, tìm thấy được sự an yên trong chính con người mình, để cho dù giông bão có đi qua, cuộc đời có mang lại cho ta những biến động, bản thân bạn sẽ là người biết cách tự chữa lành, mạnh mẽ bước tiếp và sẽ không bao giờ xuất hiện lấy hai chữ giá như. Mong là sau khi nghe podcast này, những tản mạn có vẻ hơi dài dòng, nhưng đâu đó sẽ có những hình ảnh của bạn, có câu chuyện của chúng ta. Và Hà mong là phần nào đó sẽ nhận được sự đồng cảm từ các bạn để học được cách sống trọn vẹn, học được cách yêu thương những người bên cạnh ta. Những điều giản đơn nhưng rất đổi thân quen và gắn bó, để cuộc đời ta thêm phần ý nghĩa. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cùng Hà. Hẹn gặp lại bạn. Chúc bạn ngủ ngon.